Trạng thái cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh khi nói đến lựa chọn Phùng Thiệu Phong làm bạn đời, dư luận Hoa ngữ dạo gần đây lại được dịp xôn xao khi một đoạn phỏng vấn cũ của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội. Trong đoạn video ấy, khi được hỏi về lý do lựa chọn Phùng Thiệu Phong làm bạn đời, nữ diễn viên đã có những chia sẻ đầy xúc động, chất chứa những tầng cảm xúc sâu kín nhất trong lòng, những điều mà cô chưa từng nói công khai trước đó, và chính giây phút ấy, người hâm mộ dường như đã hiểu thêm phần nào về con người thật, trái tim thật của Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ luôn mạnh mẽ bên ngoài nhưng cũng mang trong mình những tổn thương và khát khao bình dị nhất, được yêu thương và được thấu hiểu. Khi phóng viên nhắc đến cái tên Phùng Thiệu Phong, ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh khẽ thay đổi, cô mỉm cười, nhưng nụ cười ấy có chút run rẩy, như ẩn chứa hàng nghìn điều không thể nói ra. Giọng cô trầm xuống, nhẹ nhàng mà sâu lắng. Khi chọn anh ấy, tôi nghĩ rằng đó là người khiến tôi cảm thấy an toàn nhất. Một câu nói đơn giản nhưng khiến khán giả lặng người. Ai cũng biết, trong thế giới hào nhoáng của showbiz, tìm được một người khiến mình cảm thấy an toàn là điều vô cùng hiếm hoi. Với Triệu Lệ Dĩnh, người từng đi lên từ con số 0, bị chê bai vì xuất thân nông thôn, vì không có chỗ dựa, thì cảm giác an toàn ấy quý giá hơn bất cứ danh vọng nào. Và người mang lại cảm giác ấy cho cô chính là Phùng Thiệu Phong. Những ngày đầu hai người bên nhau, cô từng nói anh ấy không làm tôi phải cố gắng để trở nên tốt hơn, vì trong mắt anh ấy, tôi đã đủ tốt rồi. Đó là một lời chia sẻ ngọt ngào, nhưng nhìn lại, nó lại khiến người ta chua xót. Bởi tình yêu, dù có khởi đầu đẹp đến đâu, cũng không tránh khỏi va vấp và thử thách. Triệu Lệ Dĩnh từng nhiều lần nhấn mạnh rằng cô là người sống thiên về cảm xúc. Khi yêu, cô sẵn sàng đặt trái tim mình vào tay người kia, tin tưởng tuyệt đối. Nhưng sau hôn nhân, cô dần nhận ra rằng tình yêu không chỉ cần cảm xúc mà còn cần sự đồng hành và thấu hiểu trong cuộc sống. Cô từng thừa nhận, có lúc tôi nghĩ, có lẽ tôi đã quá tin vào cảm giác. Tôi nghĩ rằng chỉ cần hai người yêu nhau là đủ, nhưng thực ra, để đi cùng nhau lâu dài thì tình yêu cần nhiều hơn thế. Khán giả khi nghe đến đây đều hiểu rằng cô đang nói về cuộc hôn nhân đã qua với Phùng Thiệu Phong, một cuộc hôn nhân từng khiến cả Trung Quốc ngưỡng mộ, công chúa nông thôn, được hoàng tử màn ảnh cưới về, nhưng rồi kết thúc lặng lẽ, như thể chưa từng có lời hứa trăm năm nào. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh chọn cách im lặng. Cô không trách móc, không phủ nhận, cũng không phủ nhận rằng mình từng yêu hết lòng. Trong buổi phỏng vấn ấy, cô chỉ khẽ nói, tôi chưa bao giờ hối hận về lựa chọn của mình, bởi vì anh ấy từng là người khiến tôi mỉm cười mỗi ngày. Một câu nói vừa kiên cường vừa đau lòng, thể hiện rõ hình ảnh một người phụ nữ từng đi qua tổn thương nhưng vẫn chọn giữ sự bao dung và tử tế. Trong suốt buổi trò chuyện, có những lúc Triệu Lệ Dĩnh rơi vào im lặng. Cô không nói gì, chỉ nhìn xa xăm. Ống kính bắt được khoảnh khắc ấy, đôi mắt cô ánh lên thứ cảm xúc mông lung, không phải hoàn toàn là nỗi buồn, mà là sự trầm tĩnh của một người đã chấp nhận tất cả. Phóng viên hỏi cô, nếu được quay lại, chỉ có chọn Phùng Thiệu Phong nữa không? Cô im lặng một lúc rồi mỉm cười, nếu đó là số phận, tôi vẫn sẽ chọn, vì dù kết quả ra sao, ít nhất tôi đã từng hạnh phúc thật sự. Một câu trả lời khiến người nghe lặng người. Có lẽ, với Triệu Lệ Dĩnh, hạnh phúc không cần phải kéo dài mãi mãi, chỉ cần có một quãng thời gian được yêu, được che chở, được sống là chính mình, như thế là đủ. Mỗi khi nhắc đến con trai, kết tinh tình yêu của hai người, ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh lại trở nên dịu dàng đến lạ. Cô từng nói, nhìn con, tôi thấy lại chính mình và cả anh ấy trong đó. Dù chúng tôi không còn là vợ chồng, nhưng mãi mãi là cha mẹ của đứa trẻ. Câu nói ấy thể hiện sự trưởng thành và điềm tĩnh đáng nể. Dù có những tổn thương, cô vẫn giữ cho con một hình ảnh đẹp về cha mình. Người ta nói, Triệu Lệ Dĩnh là người phụ nữ mạnh mẽ nhất khi chọn yêu hết lòng, và cũng là người dịu dàng nhất khi chọn buông tay trong yên lặng. Nhiều khán giả khi xem lại đoạn phỏng vấn đã không giấu nổi xúc động, bởi trong đôi mắt cô vẫn còn thấp thoáng bóng hình của Phùng Thiệu Phong, không phải là người đàn ông hoàn hảo, nhưng là người mà cô từng yêu thương bằng cả trái tim. Triệu Lệ Dĩnh giờ đây đã khác xưa rất nhiều, không còn là cô gái nhỏ bé, luôn nép mình trong những vai diễn hiền lành, yếu đuối. Cô trở thành người phụ nữ độc lập, tự tin và mạnh mẽ, người biết rõ điều mình muốn, biết giữ lấy sự bình yên giữa showbiz ồn ào. Khi được hỏi liệu cô còn tin vào tình yêu không, cô mỉm cười, tình yêu không sai, chỉ là đôi khi chúng ta gặp sai người vào sai thời điểm. Một câu nói nhẹ nhàng, nhưng đọng lại trong lòng người nghe là cả một trời thổn thức, bởi chỉ những ai từng trải qua đổ vỡ mới có thể nói ra câu ấy với sự điềm tĩnh đến thế. Trạng thái cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh khi nhắc đến Phùng Thiệu Phong là sự giao hòa của nhiều cung bậc, có yêu thương, có tiếc nuối, có day dứt, nhưng cũng có tha thứ và biết ơn. Cô không phủ nhận quá khứ, cũng không trốn tránh hiện tại, bởi với cô, tình yêu từng có, dù không còn trọn vẹn, vẫn là một phần quan trọng trong hành trình làm người, làm mẹ và làm nghệ sĩ. Trong ánh đèn sân khấu rực rỡ,
Triệu Lệ Dĩnh vẫn là nàng Tiểu Hoa, được hàng triệu người yêu mến, nhưng phía sau nụ cười dịu dàng ấy là một trái tim từng tổn thương, từng cháy hết mình vì yêu, và nay đã học cách mỉm cười với quá khứ. Một buổi chiều muộn ở Thượng Hải, trong căn phòng riêng nhỏ xinh nơi anh thường đọc kịch bản, Phùng Thiệu Phong lặng người trước màn hình máy tính. Đoạn phỏng vấn ấy, nơi Triệu Lệ Dĩnh lần đầu nói thật lòng về anh, đang được phát lại trên mạng xã hội với hàng triệu lượt xem. Ban đầu, anh chỉ định xem qua vài phút, nhưng rồi chẳng hiểu sao, mỗi câu, mỗi ánh mắt của cô lại như kéo anh chìm sâu vào những ký ức cũ. Giọng nói của cô, nhẹ nhàng, run rẩy nhưng đầy chân thành, khiến anh không thể rời mắt. Khi chọn anh ấy, tôi nghĩ rằng đó là người khiến tôi cảm thấy an toàn nhất. Khoảnh khắc ấy, Phùng Thiệu Phong bỗng ngẩng lên, nhìn ra khung cửa sổ, nơi nắng chiều đang dần tát, anh cười khẽ, nhưng trong ánh mắt đã dâng lên một lớp nước mỏng. Câu nói ấy, chỉ vỏn vẹn vài từ, nhưng đủ khiến trái tim người đàn ông từng trải này nhói lên. Anh nhớ lại những buổi sáng cùng cô uống trà, cùng chuẩn bị đồ ăn sáng trước khi cả hai ra phim trường. Cô không nói nhiều, chỉ im lặng làm, nhưng mọi hành động đều tỉ mỉ và chu đáo. Anh từng trêu, em đúng là người phụ nữ nhỏ bé nhưng có trái tim mạnh mẽ nhất mà anh từng gặp. Cô chỉ cười, nụ cười ấy giờ đây lại hiện rõ trong tâm trí anh, như thể chỉ mới hôm qua. Có lẽ, anh chưa từng nói với cô rằng, trong mắt anh, cô không chỉ là một người vợ mà còn là nguồn năng lượng khiến anh cảm thấy mình cần phải tốt hơn mỗi ngày. Cô giản dị, nhưng tỏa sáng theo cách rất riêng. Thế nhưng, giữa nhịp sống gấp gáp, giữa vô vàn áp lực công việc và những tin đồn không dứt của giới giải trí, họ dần xa nhau mà chẳng hay biết. Có những lần anh muốn nắm tay cô, nói, xin lỗi, nhưng rồi lại thôi, vì cái tôi của hai người quá lớn, và vì cả hai đều đã quá mệt mỏi. Phùng Thiệu Phong khẽ nghiêng đầu, nhắm mắt lại, một giọt nước mắt rơi xuống bàn phím, tan biến ngay khi chạm vào ánh sáng. Anh tự hỏi, liệu trong sâu thẳm, cô còn giữ anh trong tim hay không? Câu nói, tôi chưa bao giờ hối hận, khiến tim anh quặn thắt. Anh không ngờ, sau bao năm im lặng cô vẫn giữ cho anh một góc ấm áp trong trái tim mình như thế. Cô ấy đã tha thứ cho anh rồi, nhưng anh thì chưa bao giờ tha thứ cho chính mình. Đó là điều Phùng Thiệu Phong nghĩ trong đầu, nhưng không bao giờ dám nói ra. Bởi anh hiểu rõ, người từng khiến cô tổn thương, không ai khác, chính là mình. Kể từ ngày ly hôn, anh chưa từng công khai nói xấu hay nhắc đến cô bằng lời nặng nề nào. Trái lại, trong những buổi phỏng vấn hiếm hoi, anh luôn tránh né khi được hỏi về cô, chỉ mỉm cười và nói cô ấy là một người mẹ tuyệt vời, và là người phụ nữ mạnh mẽ nhất mà tôi biết. Thế nhưng đằng sau nụ cười ấy là cả một nỗi nhớ dai dẳng. Anh vẫn âm thầm theo dõi mọi hoạt động của cô, từng bộ phim, từng sự kiện, từng nụ cười trên thảm đỏ. Có những lần, khi thấy cô xuất hiện trong bộ váy trắng tinh khôi, anh khẽ thở dài, cô ấy vẫn đẹp như ngày đầu anh gặp. Người đàn ông từng mang đến cho cô cảm giác an toàn ấy, giờ lại trở thành người đứng ngoài, chỉ biết nhìn cô từ xa, qua màn ảnh, qua tiếng cười của con trai. Khi nghe đến phần Triệu Lệ Dĩnh nói về con trai, mắt anh đỏ hoe. Cô nói rằng, nhìn con, tôi thấy lại chính mình và cả anh ấy trong đó. Phùng Thiệu Phong khẽ bật cười, nhưng trong lòng lại nghẹn lại. Đúng vậy, đứa bé ấy là bản sao hoàn hảo của hai người, đôi mắt sáng của mẹ, nụ cười hiền của cha, tính cách mạnh mẽ nhưng rất tình cảm. Anh nhớ rõ có một lần, cậu bé hỏi, bố ơi, sao mẹ không ở cùng chúng ta? Anh ngẩn người, rồi đáp khẽ, vì mẹ bận làm công chúa trong phim, còn bố phải đi làm hiệp sĩ để bảo vệ mẹ. Cậu bé tin thật, cười tươi, chạy đi kể với bạn. Còn anh, chỉ biết nhìn theo, thấy lòng mình vừa đau vừa ấm. Dù thế nào, giữa anh và cô vẫn còn một mối dây thiêng liêng, là đứa con ấy, là tình yêu đã từng hiện hữu thật sự. Đêm hôm ấy, sau khi xem xong video, anh mở điện thoại, ngập ngừng bấm số cô, nhưng ngón tay anh dừng lại trước khi nhấn nút gọi. Anh sợ rằng, nếu giọng nói cô vang lên, anh sẽ không kìm được mà bật khóc. Thay vào đó, anh nhắn một dòng ngắn gọn, anh đã xem buổi phỏng vấn, cảm ơn em vì những lời thật lòng, hy vọng em vẫn ổn và luôn được hạnh phúc. Tin nhắn ấy anh không gửi đi, anh chỉ lưu lại trong bản nháp, nhưng anh biết, chỉ riêng việc viết ra thôi, cũng đã khiến lòng mình nhẹ đi phần nào. Phùng Thiệu Phong hiểu rằng, có những người đến với nhau không phải để ở bên nhau mãi mãi, mà để dạy nhau cách yêu và cách trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh chính là người như thế trong cuộc đời anh. Anh từng nói với bạn thân, nếu thời gian quay lại, anh vẫn muốn gặp cô ấy. Dù biết kết cục có thể như bây giờ, anh vẫn sẽ chọn yêu. Đó là một lời thú nhận chân thật, xuất phát từ đáy lòng. Bởi, có những tình yêu không cần kết thúc viên mãn, chỉ cần khi nhắc lại, cả hai đều mỉm cười, không oán trách, không hối hận, thế là đủ. Giữa ánh hào quang của sân khấu, Triệu Lệ Dĩnh vẫn tỏa sáng rực rỡ. Giữa bóng tối lặng thinh của căn phòng, Phùng Thiệu Phong vẫn dõi theo, vẫn nhớ, vẫn thương. Họ hai người từng yêu nhau say đắm, nay đứng ở hai đầu thế giới, nhưng trong trái tim vẫn còn vẹn nguyên hình bóng của nhau. Có lẽ tình yêu ấy đã khép lại, nhưng dư âm của nó sẽ còn mãi,
như một bản nhạc buồn dịu dàng, thấm đẫm trong tim người hâm mộ. Một người chọn im lặng để bảo vệ, một người chọn mỉm cười để quên đi, nhưng cuối cùng, cả hai đều vẫn giữ trong lòng một điều không thay đổi, họ từng là tất cả của nhau.